không lấp lánh hoàn mỹ như kim cương, cũng chẳng rực rỡ kiêu kỳ như ruby, là màu xanh huyền ảo phản chiếu làm nên sắc xanh an nhiên của bầu trời, là sự tinh khiết lấp lánh soi rọi cho sự minh triết và tinh thông, là biểu tượng cho tình yêu vĩnh cửu và cuộc sống hôn nhân viên mãn, là sự cứng cáp thuần khiết khơi nguồn cảm hứng chế tác ra những chiếc đồng hồ triệu đô, là sapphire viên đá mang vẻ đẹp tinh tế quý phái cùng cảm xúc an nhiên và tin cậy, là biểu tượng độc tôn đầy kiêu hãnh của phân khu đáng sống bậc nhất đại đô thị Vinhomes Smart City, là brand sapphire nơi hội tụ 6 giá trị hoàn mỹ làm nên một cuộc sống đáng mơ ước